Nếu các anh chị em đang muốn làm crush trao đảo bằng cách sống ảo hay khiến họ phải giật mình vì những tấm hình thì Bloom là một ứng dụng hỗ trợ điều đó. Anh em có thể tải ứng dụng tại App Store và Google Play bằng từ khóa Bloom. Sau khi tải về, việc cần làm là cấp quyền và bắt đầu quá trình ảo tung chảo. Hãy vào máy ảnh và chọn nhãn dán mình thích, sau đó tải nó về và tạo dáng thật đẹp. Những tấm ảnh xịn sò sẽ ra đời. Bên cạnh đó, anh em còn có thể tạo ra các video với rất nhiều những hiệu ứng và âm thanh khác nhau. Để làm được điều đó, chỉ cần chụp ảnh, chọn biểu tượng video này, rồi chọn các mẫu video nhạc có sẵn mình thích. Anh em cũng có thể chọn thêm các ảnh khác trong album để tạo video đặc sắc hơn. Và bây giờ chiêm ngưỡng thành quả của mình thôi nào. Tớ có để link download ở phần mô tả và bình luận đó nha anh em. Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Shumatsu no Valkyrie, cái tên đình đám liên tục được nhắc đến trong khoảng thời gian gần đây. Hẳn có nhiều anh em đang say sưa bàn luận về chất lượng âm thanh, đồ họa, diễn biến của series này khi lên anime. Có điểm được, điểm mất, người khen kẻ chê. Nhưng dù thế nào thì với sự lôi cuốn từ nội dung, Shumatsu vẫn là cái tên đáng để chờ đợi Season 2. Và để làm cho không khí thêm phần sôi động, ngày hôm nay Anime Wiki sẽ điểm qua top 10 chiêu thức mạnh nhất trong Shumatsu no Valkyrie cả anime lẫn manga. Lưu ý bảng xếp hạng này dựa trên những đánh giá mang tính cá nhân của Anime Wiki nên có thể sẽ không đúng với suy nghĩ của nhiều anh em. Ngoài ra trong danh sách này sẽ không đề cập đến các kỹ năng nội tại như siêu copy thần học của Adam hay thấu thị tương lai của Đức Phật nhé anh em. Giờ thì bắt đầu thôi nào. Vị trí thứ 10 là The God. Đó là thời điểm khi tỷ số của trận đại chiến là 2-0 nghiêng về phe các vị thần. Sau màn gáy sớm ăn LL của Poseidon, các vị thần đã nhận ra con người không hề yếu đuối như họ vẫn nghĩ. Để rồi Heracles, vị đại anh hùng, vị thần yêu quý nhân loại nhất ra trận, với mong muốn sẽ giành chiến thắng để rồi sau đó đề nghị với các vị thần cứu rỗi nhân loại. Heracles dương cao chiếc chùy chính nghĩa. Đối đầu với anh là kẻ độc ác nhất trong số những kẻ độc ác, danh ma nhất trong số những kẻ danh ma, Jack the Ripper. Và cũng chính sự đối nghịch ngay từ đầu ấy đã tạo nên một trong những trận đấu hay nhất series Shumatsu, khi Heracles sử dụng kỹ năng tất sát chó ba đầu canh giữ địa ngục Cerberus, rồi đấm cho Jack phải nằm lên nằm xuống, thì người ta đã nghĩ về một chiến thắng dành cho các vị thần. Thế nhưng Jack phiên bản không quay tay nhưng quay xe cực kỳ điêu luyện đã chứng minh chân lý. Con thở là con gỡ khi bằng cách bôi máu vào găng tay và sử dụng năng lực thần khí hóa, anh đã xuyên thủng cơ thể thần linh của Heracles và giành chiến thắng. Đó là lúc The God, kỹ năng Jack tặng riêng cho Heracles ra đời, khác hoàn toàn với những đòn tấn công theo kiểu anh đẩy thì em đưa trước đó. Có thể nói The God là tuyệt chiêu duy nhất của Jack. Trên thực tế, kỹ năng này đơn giản chỉ là 2 cú chọc tay, nhưng nó mạnh mẽ và hiệu quả đáng kinh ngạc khi có thể xuyên thủng cơ thể cực kỳ rắn chắc của một vị thần, điều mà ít chiến binh trong Shumatsu có thể làm được. Điểm mạnh của kỹ năng này nằm ở yếu tố bất ngờ khi Jack đã lập ra một kế hoạch thâm sâu đến mức không ai là không bị lừa. Tuy vậy, đó cũng là hạn chế của The God, khi để thi triển nó đòi hỏi level giả bộ cao cường cũng như sự sáng tạo thiên biến vạn hóa của Jack the Ripper. Vị trí thứ 9 là Yatagarasu. Đây là chiêu thức mà Raiden sử dụng để thổi nát 2 cánh tay của thần Shiva, kết hợp kỹ năng và kinh nghiệm của một nhà vô địch trong bộ môn sumo. Cộng thêm vào đó là sự trợ giúp từ Valun của Valkyrie hỗ trợ, Raiden đã gia tốc cơ thể và chuyển toàn bộ sức mạnh vào bàn tay phải để tạo ra một lực đẩy cực lớn, dễ dàng đánh bay Shiva cũng như phá nát 2 cánh tay của anh. Chiêu thức này đã khiến các vị thần phải bàng hoàng bởi sóng xung kích và dư âm còn sót lại ngay cả khi Shiva đã ngã xuống. Thậm chí ngay sau khi dính phải nó, việc đứng dậy với Shiva cũng trở nên khó khăn. Tuy nhiên chiêu thức này cũng có tính hai mặt. Áp lực khi gia tốc cơ thể đột ngột sẽ gây ra phản chấn đến huyết mạch, đồng thời phá hủy cơ bắp của Raiden. Nhưng dù sao đòn đánh này cũng đã gây thiệt hại nặng đến cơ thể của vị thần bậc nhất Ấn Độ, thần sáng tạo và hủy diệt Shiva. Yatagarasu nếu phải so sánh với các chiêu thức khác trong toàn bộ câu chuyện thì vốn không có gì nổi bật, nó đơn thuần chỉ là một kỹ năng dựa nhiều vào sức mạnh. Nhưng cũng chính yếu tố đó đã làm nên sự đáng sợ của Raiden, một người sở hữu sức mạnh cơ bắp tuyệt đối trong thế giới loài người. Hãy thử tưởng tượng một cú bóp chặt từ đôi bàn tay lực lưỡng này, ai có thể sống sót được chứ? Vị trí thứ 8 là Devaloka. Vào thời khắc cuối cùng của trận chiến thứ 5, cả Shiva và Raiden đều cùng đặt cược vào một chiêu thức mạnh nhất của họ. Shiva sau khi bước vào trạng thái Tandavakama đã khiến cơ thể bốc cháy, gia tăng sức mạnh tốc độ lên mức tối đa. Và để kết thúc trận chiến, anh đã tung ra một cú đá rực lửa, xé toạc cánh tay của Raiden và đem đến chiến thắng cho phe thần linh.
Trong các tôn giáo thuộc đất nước Ấn Độ, Devaloka là một khái niệm chỉ mặt phẳng nơi thần linh tồn tại, là nơi có ánh sáng vĩnh cửu và tốt lành. Người Ấn Độ tin rằng Devaloka là điểm dừng chân tạm thời trước khi họ được siêu thoát. Lý do khiến kỹ năng này đứng ở vị trí thứ 8 trong bảng xếp hạng là vì nó đã đánh bại Yatagarasu, chiêu thức mạnh nhất của Raiden. Vị trí thứ 7, đáo nhạn. Đây là một kiếm kỹ đặc thù của thiên tài kiếm thuật Sasaki Kojiro, một chiêu thức làm đổi hướng lưỡi kiếm ở vận tốc 200 km/h. Trong trận chiến thứ 3, Kojiro là người ra đòn đầu tiên bằng một nhát chém toàn lực từ trên xuống, nhưng Poseidon đã dễ dàng tránh được. Kiếm của Kojiro lúc này được gia tốc gấp 1,5 lần bình thường, nên hầu như ai cũng nghĩ kèo này chỉ có tạch vì làm sao đổi được đường bay của kiếm chứ. Thế nhưng điều bất ngờ xảy ra khi Kojiro tung ra thêm một nhát chém siêu tốc ngược hướng so với ban đầu. Đáo nhạn bao gồm 2 nhát chém liên tục với 2 hướng khác nhau. Dù đối phương có tránh được cú đầu tiên thì sẽ rơi vào điểm mù cho cú chém thứ 2. Đây cũng là chiêu thức để lại vết sẹo trên mặt của kiếm sĩ lừng danh nhất Nhật Bản Miyamoto Musashi. Theo như lời kể khi Kojiro còn sống, chiêu thức đáo nhạn được tạo ra khi ông quan sát động tác bay lượn của chim én, loài chim có khả năng đổi hướng bất ngờ khi đang bay. Lý do mà đòn kiếm thuật này được xếp hạng khá cao là vì nó đã phá được đòn đâm từ cây đinh ba thần thoại, cũng như khiến cho Poseidon, một trong những vị thần quyền lực nhất đỉnh Olympus, phải nghiêm túc trước một con người. Vị trí thứ 6, sư tử thực đại địa. Đây là một chiêu thức được sử dụng bởi Heracles khi anh đối đầu với Jack the Ripper. Heracles sau khi hoàn thành 12 chiến công vĩ đại, cũng chính là lúc sở hữu 12 thần kỹ, sư tử thực đại địa là một đòn tất sát hủy diệt dựa trên sức mạnh của sư tử Nemea, một con quái vật đã bị Heracles đánh bại trong quá khứ. Chiêu thức này tạo ra một sức hủy diệt khủng khiếp với phạm vi xung quanh, kèm theo đó là sóng chấn động đủ để đánh bay Jack the Ripper. Tuy nhiên sức mạnh này cũng đi kèm với một cái giá không hề rẻ. Theo thần chiến tranh Ares, mỗi thần kỹ mà Heracles sử dụng sẽ khiến vết xăm trên người anh lan rộng và nó sẽ gây ra một cơn đau dữ dội. Nếu tiếp tục cho đến khi toàn bộ cơ thể được hình xăm phủ kín thì người sử dụng thần kỹ sẽ chết. Vị trí thứ 5, đại hồng thủy. Đây là chiêu thức cuối cùng cũng như uy lực nhất mà Poseidon đã sử dụng trong trận chiến thứ 3. Để dập tắt hy vọng chiến thắng của nhân loại cũng như khả năng nhìn thấu cực hạn của Kojiro, Poseidon đã vừa di chuyển vừa tấn công với một tốc độ kinh hồn. Nó nhanh đến nỗi các dư ảnh của hắn đã tạo thành một cái lồng bao phủ toàn bộ sân đấu, và số lượng dư ảnh nhiều đến mức việc mô phỏng và dự đoán của Kojiro cũng không thể theo kịp. Chiêu thức đại hồng thủy thật sự đúng với cái tên của nó. Khi Poseidon phong tỏa toàn bộ vùng không gian xung quanh Kojiro cũng giống như một tai họa đã từng diễn ra trong lịch sử nhân loại. Đó là trận đại hồng thủy đã nhấn chìm toàn bộ con người thời Noah. Đại hồng thủy của Poseidon là một tập hợp những cú đâm liên tiếp với tốc độ không tưởng, kèm theo đó là công kích tất cả mọi hướng xung quanh mục tiêu mà Poseidon nhắm đến. Nên những đấu sĩ như Lữ Bố, Jack hay Raiden nếu không có khả năng đọc chiêu thân sâu như Kojiro thì chắc chắn sẽ không có cơ hội chiến thắng. Thậm chí Adam với năng lực thần học cũng dễ dàng trở nên quá tải khi phải đuổi theo tốc độ tấn công kinh hoàng này. Vị trí thứ 4 là song kiếm chạm hổ vạn loạn đao. Đây là đòn kiếm thuật đỉnh cao nhất mà Kojiro đã sử dụng để kết liễu Poseidon, mở ra hy vọng cho toàn bộ nhân loại. Một chiêu thức thể hiện khát khao chiến thắng của Kojiro sau vô số lần thất bại khi còn sống, cũng như để đáp lại sự kỳ vọng của những kiếm sĩ vĩ đại đã dõi theo cuộc chiến của ông. Sau khi bước vào trạng thái vạn thủ vô song, Kojiro có thể hoàn toàn cảm nhận được mọi yếu tố trên thế giới. Mặc dù đã bị thương nặng nhưng ông vẫn đọc được những đòn tấn công siêu tốc từ Poseidon, thậm chí lên đến hàng vạn chiêu. Và khi đã tiếp cận thành công mục tiêu, Kojiro đã tung ra 4 nhát chém cắt đứt cây đinh ba cũng như 2 cánh tay và cả cơ thể của hắn. Song kiếm chạm hổ vạn loạn đao có thể được xem như một đòn tổng hợp tất cả những tinh hoa kiếm thuật của Kojiro khi còn sống. Từ vạn thủ vô song giúp ông nhìn thấu đòn tấn công thần tốc, cho đến kỹ thuật chiến đấu vừa công vừa thủ bằng song kiếm của Musashi. Lý do khiến tớ xếp kỹ năng này nằm trên cả đại hồng thủy vì nó là chiêu thức thậm chí còn nhanh hơn cả tốc độ tấn công của Poseidon, khi Kojiro đã ngay lập tức chém đứt cánh tay và cả cây đinh ba trước khi nó kịp chạm vào người ông. Vị trí thứ 3, phá thiên. Đến từ chiến binh mạnh nhất của Trung Hoa, Phụng Tiền Lữ Bố. Phá thiên là chiêu thức có thể xé đôi cả bầu trời, là thành quả đạt được sau khi Lữ Bố vung kích hơn 3.600.000 lần. Nó là sự kết hợp bởi quyết tâm giành chiến thắng trước mọi đối thủ cùng sức mạnh cơ bắp kinh người của Lữ Bố. Ông nắm chặt vào cán của cây kích rồi sau đó tạo nên một lực ly tâm thông qua cú vung tay. Điều đáng tiếc là cho đến khi bị Tào Tháo bắt và xử tử, Lữ Bố vẫn không có cơ hội sử dụng độc chiêu do mình tạo ra. Có thể nói rằng khi được hồi sinh tại đấu trường Valhalla,
Lữ Bố đã đạt được trạng thái mạnh mẽ nhất của cuộc đời khi có cơ hội tung ra chiêu thức này. Lý do tại sao Phá Thiên lại nằm ở vị trí thứ 3 là vì dù nó thất bại nhưng vẫn giúp cho Lữ Bố sống sót sau toàn bộ uy lực của trích bố thần Mjolnir, bảo khí mạnh nhất thần thoại Bắc Âu. Đồng thời uy lực của Phá Thiên rõ ràng vượt trội hơn tất cả những chiêu thức được kể trên khi nói về sức hủy diệt. Vị trí thứ 2 trong bảng xếp hạng này chính là thần tốc quyền vượt thời gian. Với cú đấm uy lực ngưng động dòng chảy thời gian được thi triển bởi Zeus, vị thần đứng đầu Hy Lạp. Thần tốc quyền vượt thời gian là một chiêu thức dựa trên trận chiến quyết định ngôi vương của vũ trụ giữa Zeus và Kronos. Nó ban đầu là cú đấm thuộc về Kronos nhưng được Zeus ghi nhớ và biến thành tuyệt chiêu của chính mình. Cái tên thần tốc quyền vượt thời gian cũng thể hiện sự kính trọng mà Zeus dành cho người cha của mình. Một khi cú đấm này được tung ra, hầu như không một ai có thể nhìn thấy mà chỉ nhận thức được là bản thân đã ăn phải một cú đấm đầy uy lực và không biết rõ là từ lúc nào. Giả sử nếu không phải là Adam thì hầu như không một đấu sĩ nhân loại nào tại Valhalla có thể tránh được. Theo một góc nhìn khác, thần tốc quyền vượt thời gian cũng có thể phá chiêu thức của đối thủ nếu như nó được tung ra trước. Bởi khi thi triển cũng là lúc thời gian đã ngừng lại. Nếu xét trên phương diện sức mạnh thì thần tốc quyền vượt thời gian cũng là một đòn đánh đầy uy lực. Chúng ta có thể thấy khi Zeus dính phải phiên bản mô phỏng của nó từ Adam, ông đã bất tỉnh đến một lúc sau mới có thể đứng dậy. Vị trí cuối cùng là Geralt Thor's Hammer, đòn tất sát đến từ vị thần hùng mạnh nhất Bắc Âu, thần sấm sét Thor. Đây là chiêu thức được dùng để kết thúc trận đấu đầu tiên giữa phe thần linh và phe nhân loại. Geralt Thor's Hammer được thi triển khi vị thần sấm ném đi chiếc búa Mjolnir của mình, không phải để tấn công đối thủ mà là để tận dụng lực ly tâm khi chiếc búa bay trở về, để sau đó tung ra đòn tấn công hủy diệt. Đây là chiêu thức vượt trội hơn cả Phá Thiên của Lữ Bố khi nó phá hủy cây kích lúc hai bên va chạm. Theo như lời của Odin, Geralt Thor's Hammer cũng là đòn tất sát mà Thor dùng để giết chết con mãng xà cho Mulgan. Có thể khẳng định Thor đã tung ra đòn đánh mạnh nhất của mình để thể hiện sự tôn trọng dù đối thủ chỉ là một con người, bởi cũng giống như Lữ Bố, Thor lúc đó đang rơi vào sự chán nản khi đã một thời gian dài không gặp được đối thủ xứng tăm. Geralt Thor's Hammer được xếp ở vị trí đầu tiên một phần là do nguồn gốc về sức mạnh của chiếc búa Mjolnir. Đối chiếu theo thần thoại chứ không phải vũ trụ Marvel, Mjolnir được xem là thần khí mạnh nhất của các vị thần tại Bắc Âu. Với nó, Thor chính thức trở thành một chiến thần có thể đánh bại đội quân 66 người khổng lồ Jotuns hay con đại mãng xà cho Mulgan tại tiền tận thế. Xếp theo một góc độ khác, Geralt Thor's Hammer là một đòn tấn công với uy lực làm rung chuyển toàn bộ đấu trường Valhalla. Sức phá hoại của nó lớn hơn gấp nhiều lần so với sư tử thực đại địa của Heracles, cũng như đã đánh tan uy lực của Phá Thiên từ Lữ Bố. Và đó cũng là chiêu thức khép lại nội dung của video ngày hôm nay. Nếu anh em thấy hay, hãy nhấn like và subscribe để ủng hộ Anime Wiki. Cảm ơn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.